chỉ không không bất chỉ sắc sắc tức thì không. Đời chỉ mong vì chắc là anh mình không vì sắc đắc y viễn vọng. Không hơn thua lòng tham không đấy, không thấy không nghe thôi ta không biết. Thả hồn nhẹ bình an trên con sông chảy, công thầy mang ơn không xiết. Ta nghe tiếng chuông tâm kinh, thiện ân vào trong nhân sinh. Sống để lòng công tư phân minh, khi người làm quan phải cho dân tin. Đâu đó vẫn còn có chân tình, giông gió khó để kiếm chân kinh. Hận thù không sống trong tâm mình, người có nhẫn nhường nhịn thì mới chính là thông minh. Đừng nghĩ đời mình cứ nghèo là hèn, cứ sang là giọng, cứ tiền là xong. Những lúc hưng lúc suy, lúc thịnh lúc yếu, nhang đèn không có mà trông. Đừng cãi lý với những kẻ say, cũng đừng bắt tay với những kẻ xấu. Mà sống trên đời học lý lẽ hay, còn lời Phật dạy ngẫm lâu sẽ thấu. Bình yên luôn đến là từ bên trong, đừng mong nó ở bên ngoài. Lòng từ bi trải rộng mênh mông, phận mình trong đó đã an bài. Quả báo theo người sống gian sai, phước lành đành gieo sao không mang lại. Hướng thiện ích chỉ chức tương lai, thiện tai đời ai nằm